Hôm nay nhân ngày Quốc tế Lao động 1 tháng 5 năm 2021, mời quý vị cùng chúng tôi tham quan kính viếng Đài Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp La Mã, Bến Tre, cùng tham dự thánh lễ nguyện nhờ Mẹ Hằng Cứu Giúp cùng Thánh Cả Giuse chuyển cầu bình an cho mọi người lao động. Sau đây, mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu về nguồn gốc nhà thờ La Mã, nơi lưu giữ linh ảnh Đức Mẹ La Mã Bến Tre, theo website Đức Mẹ La Mã Bến Tre. Ngày 26 tháng 4 năm 1866, tại giáo triều Roma, Đức Giáo hoàng Pio IX đã long trọng trao ban bức ảnh Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp cho dòng Chúa Cứu Thế với lời nhắn nhủ: hãy làm cho thế giới này yêu mến Đức Mẹ. Nguyên bản của bức ảnh này hiện nay được tôn kính tại Vương cung Thánh đường Thánh Nam Phong Sô, bên cạnh trụ sở trung ương dòng Chúa Cứu Thế ở Roma. Vì thế, khi các cha dòng Chúa Cứu Thế người Canada đầu tiên lập dòng ở Việt Nam vào năm 1925, thì nơi đâu có các ngài, nơi đó có ảnh Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp xuất hiện theo bước chân của các vị truyền giáo. Lòng sùng kính Đức Mẹ dưới tước hiệu Mẹ Hằng Cứu Giúp đã lan tràn trên khắp nơi, trong đó có giáo dân họ đạo La Mã, đặc biệt rất yêu mến và tôn sùng mẹ Maria Hằng Cứu Giúp. Như vậy, kể từ năm 1930, sau khi được nhận ảnh Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp từ linh mục Luca Sách, cha sở họ đạo Cái Bông, mẹ đã luôn hiện diện, gần gũi và theo chân con cái của mẹ trong suốt cuộc hành trình lánh nạn đầy gian khổ và thử thách. Từ Sơn Đốc vào Bầu Dơi, rồi từ Bầu Dơi lên Cái Sơn, rồi trở lại Bầu Dơi. Giờ đây mẹ vẫn đang ôm Chúa Giêsu, con mẹ vào lòng. Tay mẹ nắm chặt tay con, như luôn sẵn sàng bảo vệ, che chở và giúp đỡ những ai chạy đến mẹ, đặt trọn niềm tin tưởng và cậy trông nơi mẹ. Thất lạc ảnh mẹ. Ngày 2 tháng 2 năm 1950, gần 3 tháng sau khi được đổi tên thành họ La Mã, xảy ra một cuộc giao tranh lớn trong vùng, giáo dân bỏ chạy tán loạn. Sau trận khủng bố ác liệt, họ trở về trong cảnh nhà tan cửa nát. Ngôi nhà thờ sơ sài nhỏ bé đang trưng bày ảnh mẹ cũng bị cướp phá tan hoang. Bức ảnh Mẹ Hằng Cứu Giúp lộng trong không kiến cũng biến mất. Họ thẫn thờ nhìn nhau trong ánh mắt buồn bã, với những khuôn mặt trắng bệch. Họ sợ hãi, đói khát, họ thiếu thốn. Họ đã mất mát quá nhiều, mất tất cả. Nhưng có lẽ cái mất to lớn và quá sức đang xé nát tâm can họ là mẹ đã rời bỏ họ ra đi mà không một lời từ biệt. Mẹ đi đâu? Mẹ đang ở đâu? Mẹ có biết con cái của mẹ ngày đêm trông ngóng van nài? Xin mẹ thương cứu giúp, an ủi, nâng đỡ, chở che. Mẹ ơi, xin cứu giúp chúng con mau thoát khỏi cảnh lầm than cơ hàng trăm ngàn sầu khổ. Tìm được ảnh mẹ. 3 tháng sau đó, vào ngày 5 tháng 5 năm 1950, trong khi đi mò cua bắt ốc dưới con rạch trong vùng, một người phụ nữ theo đạo Cao Đài tên là Võ Thị Liền, quen gọi là bà Sáu Liền, đụng phải một khung ảnh nằm dưới bùn. Khi vớt lên, tuy khung kiến vẫn còn nguyên, nhưng giấy ảnh đã phai hết màu và có rất nhiều chỗ mục rách lấm lem đầy bùn đất. Nghe tri hô, nhiều người chạy ra xem, trong đó có cả anh Thành, con trai của ông Biện Hạt, đến xin lại khung ảnh và đem về. Với lòng tôn kính, anh Thành đem khung ảnh mẹ ra chùi rửa rồi phơi nắng với hy vọng có gì khá hơn chăng. Tuy nhiên, dù rửa tới rửa lui, phơi đi phơi lại, cũng chẳng thấy có cái gì mới cả. Vẫn chỉ là một khung ảnh đen thôi. Giấy ảnh bị dính chặt vào trong kiến vì ngâm dưới bùn lâu ngày. Hình ảnh mẹ thì phai mờ và có nhiều lỗ thủng. Khung ảnh mẹ được anh Thành nhét vào tấm vách phên trong chiếc chòi lá của mình. Phải chăng nơi anh Thành ở chỉ có chỗ đó là còn cao ráo và tươm tất nhất, nên ta nở cũng đã tan nát, mà ảnh mẹ thì đen thui, còn gì nữa đâu mà kính với thờ. Trong một lần ghé thăm con trai và giúp đỡ anh Thành dọn nhà về quê vợ lánh nạn, ông Biện Hạt thấy khung ảnh mẹ bị nhét trong kẹt vách phên như vậy. Ông hoảng hốt và giày la anh Thành vì tội bất kính. Sau đó ông đem bức ảnh mẹ về, trân trọng đặt lên tủ thờ trước vách lá ở giữa nhà. Cuộc sống thời loạn lạc vô cùng khó khăn và thiếu thốn. Ai nấy đều cặm cụi tảo tần, đi tìm cái ăn để sống qua ngày.
Số giáo dân vốn đã ít ỏi, nay lại tản lạc khắp nơi. Không ai nghĩ đến việc sẽ có một nơi xứng đáng hơn để tôn kính ảnh mẹ. Hay chăng ảnh mẹ bây giờ không còn đẹp như xưa, lại bị mất hết hình hài, ai nấy nhìn vào chỉ biết ngậm ngùi chua xót. Ảnh mẹ lộ hình. 5 tháng sau, vào ngày 7 tháng 10 năm 1950, lại một cuộc giao tranh xảy đến bất ngờ. Dọc theo con rạch trước nhà ông Biện Hạt, một chiếc tàu của Pháp chạy tới chạy lui bắn phá lung tung. Ông Hạt và người con trai út tên Trọng không kịp nhảy xuống cái ao sau nhà, dìm mình trong nước để tránh những làn đạn bắn phá tứ phía như những lần trước đây, mà chỉ kịp ẩn núp dưới tấm vách lá sau bàn thờ. Tiếng súng vừa im, tiếng máy tàu xa dần. Thoát nạn, ông chạy ra trước tủ thờ, làm dấu thánh giá để cảm ơn Chúa và Đức Mẹ đã cho cha con ông được tai qua nạn khỏi. Ông vô cùng kinh ngạc khi thấy căn nhà của ông và những nhà chung quanh đã bị đạn bắn phá tan tành, duy chỉ còn tủ thờ và tấm vách lá phía sau là còn nguyên vẹn. Nhìn kỹ lên cái tủ làm bàn thờ, ông Hạt vô cùng sửng sốt. Bức ảnh Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp nằm dưới đáy bùn hơn 3 tháng, phai nhạt hết hình. Nay bỗng dưng hình mẹ nổi lên rõ ràng xinh đẹp lạ thường. Hai cha con vừa chứng kiến một sự việc lạ lùng, không cầm lòng được, ông hô hoáng lên: Đức Mẹ làm phép lạ, Đức Mẹ làm phép lạ. Cả xóm chòi lá vừa ngoi lên bờ, mình mấy còn ướt nhẻm đầy bùn xình, cũng vội chạy đến nhà ông Hạt. Ai nấy đều nhìn thấy ảnh mẹ mấy tháng trước đây mất hết hình, nay lộ ra rõ ràng. Duy chỉ còn mũ triều thiên trên đầu Đức Mẹ và Chúa Hài Đồng thì còn lưu mật. Có hai dì Phước cũng được chứng kiến việc này và nói với ông Hạt: đây thật là một phép lạ. Khi được vớt lên, ảnh bị ố vàng và mờ phai. Bây giờ hình mẹ nổi lên rõ ràng và tốt đẹp như vậy. Đức Mẹ thương ông nhiều lắm. Mọi người đều nhận ra sự thay đổi lạ thường nơi bức ảnh. Họ hân hoan vui mừng vì được chứng kiến sự lạ lùng đang xảy ra trước mắt họ. Đây là lần thứ nhất ảnh mẹ lộ hình. Sau đó ông Biện Hạt đưa ảnh Đức Mẹ ra nhà thờ Cái Bông cho cha xứ cũ của mình là linh mục Luca Sách, người trước đây đã tặng bức ảnh này cho nhà nguyện Sơn Đốc và trình bày với ngài những sự kiện đã xảy ra trong thời gian vừa qua. Cái Bông là một họ đạo lớn, có đông giáo dân, lại tìm đường giao thông, và nhất là trong thời gian này, cha sở họ Cái Sơn kiêm nhiệm họ đạo La Mã là linh mục Phêrô Dư đường bộ đang cho sửa chữa, nâng cấp và trang hoàng lại nhà thờ La Mã, nên linh mục Luca Sách xin giữ lại ảnh để tôn kính trong nhà thờ Cái Bông. Sự là đồn ra mau chóng, giáo dân khắp nơi, trong đó có những người hiếu kỳ và ngoại đạo, cũng tìm đến để đọc kinh cầu nguyện, xin ơn và chiêm nghiệm mẹ lộ hình. Kiệu trọng thể rước ảnh mẹ về nhà thờ La Mã. Ngày 20 tháng 6 năm 1951, họ đạo La Mã khánh thành ngôi nhà thờ mới. Tuy cũng lợp lá sơ sài, nhưng khang trang và rộng rãi hơn trước, để chuẩn bị đón tiếp Đức Mẹ từ nhà thờ Cái Bông trở về nhà thờ La Mã. Cuộc rước đón được tổ chức rất trọng thể. Chương trình sẽ bắt đầu vào lúc 3 giờ chiều ngày 20 tháng 6 năm 1951. Nhưng trước đó, mây đen bao phủ cả một vùng. Trời đổ mưa nặng hạt. Mọi người chỉ biết nhìn nhau và cầu nguyện. Đâu đó văng vẳng tiếng kinh mân côi. Vài bài hát về Đức Mẹ được cất lên vang vọng cả một góc trời. Trời vẫn mưa. Cơn mưa dai dẳng như muốn thử thách sự kiên trì và lòng trung kiên của những người con đặt trọn niềm tin vào phó thác nơi Mẹ Hằng Cứu Giúp. 3 giờ chiều, bỗng nhiên trời quang mây tạnh. Mọi người rất đổi vui mừng và không ngớt lời ngợi khen cảm tạ Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời. Ảnh mẹ được đặt lên một chiếc kiệu hoa rực rỡ, tháp tùng theo đoàn kiệu có hàng trăm chiếc xe đạp, xe lôi thùng và những phương tiện khác. Một rừng cờ Đức Mẹ màu xanh trắng cùng băng rôn của các đoàn rước. Đoàn xe rước ảnh mẹ từ Cái Bông thuộc huyện Ba Tri theo tỉnh lộ 885 chạy lên hướng Dòng Trôm, tới ngã ba Sơn Đốc rẽ trái, chạy thêm non 2 km nữa thì tới chợ Sơn Đốc. Từ nhà thờ Cái Bông,
lên đến chợ Sơn Đốc dài khoảng 10 km. Phía sau chợ là bến đò Sơn Đốc. Tại đây, bàn kiệu Đức Mẹ được đặt lên một chiếc ghe. Theo sau là một đoàn ghe xuồng chở khách hành hương từ từ xuôi theo con sông nhỏ hướng về nhà thờ La Mã. Theo dòng sông, từ bến đò đến nhà thờ La Mã dài khoảng 5 km. Số giáo dân còn lại có thể đi bộ theo bờ ruộng để đến nhà thờ. Mọi người nức nở vui mừng chờ đón ảnh mẹ được rước trọng thể về lại quê nhà. Cuộc rước ảnh Đức Mẹ có sự tham dự của các tôn giáo bạn và đông đảo người dân trong vùng như Ba Tri, Cái Bông, Cái Sơn và các vùng lân cận. Trước đó có linh mục Francisco Xavier Trần Tử Nhãn dòng Chúa Cứu Thế được mời về giảng tuần Tam Nhật tại La Mã để dọn lòng cho giáo dân chuẩn bị nghênh đón Đức Mẹ. Ảnh mẹ Thánh Du họ đạo Cái Sơn, ảnh mẹ lộ hình lần thứ hai. Vào ngày 15 tháng 8 năm 1951, nhân dịp lễ Đức Mẹ Mông Triệu được trọng kính lần đầu tiên kể từ khi Đức Giáo hoàng Pio 12 công bố tín điều Đức Mẹ hồn xác lên trời. Với sự chuẩn y của Đức Giám mục Giáo phận Vĩnh Long là Đức Giám mục Phêrô Martino Ngô Đình Thục, đa sở họ đạo Cái Sơn kiêm họ đạo La Mã là linh mục Phêrô Dư đã tổ chức cung nghinh ảnh mẹ từ La Mã đến họ đạo Cái Sơn. Đông đảo giáo dân gần xa quy tụ về. Tuần Cửu Nhật được tổ chức sốt sắng để dọn tâm hồn. Trong những ngày tĩnh tâm đó, các tín hữu được nghe giảng huấn, xét mình và xưng tội. Bế mạc tuần 9 ngày là một cuộc rước kiệu Đức Mẹ trọng thể chung quanh nhà thờ. Sau đó là thánh lễ đồng tế trọng kính Đức Mẹ Maria hồn xác lên trời. Trong dịp này, hàng ngàn người có mặt đã chứng kiến một sự kiện lạ. Mũ triều thiên trên đầu Đức Mẹ và Chúa Hài Đồng hiện ra thật rõ ràng. Thêm một điều lạ nữa là trước đó, khi bức ảnh được vớt lên, giấy ảnh nhắn chặt vào kiến, nhăn nhúm ố vàng và có nhiều lỗ thủng. Bây giờ thì chân dung mẹ hiện ra rất xinh đẹp, còn các lỗ thủng thì biến mất. Sau tuần Cửu Nhật kính Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp tại họ đạo Cái Sơn, ảnh mẹ được đưa về lại nhà thờ La Mã, vẫn là ngôi nhà mái lá vách phên. Lúc này ảnh mẹ ngày càng rõ nét và sắc sảo hơn. Khuôn mặt của hai thiên thần và nếp áo buông rũ của mẹ hiện rõ rệt và màu sắc sống động. Tin về Đức Mẹ với những dấu lạ đồn ra khắp nơi, nên người ta tuôn đến La Mã xin ơn Đức Mẹ đông đảo vô cùng. Nhiều người đã tuyên bố mình đã nhận được phép lạ tỏ tường. Trong số họ có nhiều người chưa theo đạo Chúa. Họ La Mã trước đây có khoảng 50 giáo dân, nay đã vượt quá 500 người. Trong số đó có ông Khá, một người lái đò bị hư mắt, xin ơn Đức Mẹ và được chữa lành. Ông đã trở lại đạo và tiếp tục là người lái đò của Đức Mẹ để đưa khách hành hương qua sông. Ngày 12 tháng Giêng năm 1952, Đức Giám mục Phêrô Martino Ngô Đình Thục đã âm thầm đến nhà thờ La Mã. Sau khi được linh mục Phêrô Dư thuật lại sự việc xảy ra vào ngày 15 tháng 8 năm 1951 tại Cái Sơn về việc ảnh mẹ ngày càng lộ hình, cũng như biết bao ơn lành hồn xác mà mẹ đã ban cho những ai đến cầu xin cùng mẹ. Sau đó, Đức Giám mục đã quyết định lập một ủy ban gồm các linh mục triều và dòng để cứu xét về sự lạ La Mã. Ngày 20 tháng 10 năm 1952, theo quyết định của Ủy ban cứu xét về sự lạ La Mã, linh ảnh mẹ được đưa về nhà thờ Cái Bông để bắt đầu mở cuộc điều tra. Những người có liên hệ được mời đến làm chứng. Những ai nhận được ơn Đức Mẹ cũng được mời đến để tường thuật lại. Hồ sơ điều tra được phúc trình về tòa thánh. Trong dịp này, Đức Giám mục Phêrô Martino Ngô Đình Thục, giám mục Giáo phận Vĩnh Long, đã chọn La Mã là trung tâm hành hương kính Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp. Sau khi huấn lệnh của Đức Giám mục Vĩnh Long cho phép kính viếng ảnh mẹ, trong đó Ngài khuyên nhủ khi đi hành hương nên ăn chay hãm mình, lần hột chịu các phép bí tích và sẵn sàng làm chứng về những ơn lành của mẹ ban cho, thì làn sóng hành hương bắt đầu tuôn đổ về La Mã.
Giáo dân từ nhiều nơi, nhất là Sài Gòn, lặn lội tìm về chiêm ngưỡng và cầu xin ơn mẹ. Đức Giám mục cũng bổ nhiệm linh mục Phêrô Trần Hữu Dư, nguyên cha sở Cái Mơn, chính thức nhận nhiệm sở họ La Mã. Sau nhiều năm tháng dày công chuẩn bị và xây dựng, ngôi nhà thờ mới La Mã đã hoàn thành, có chiều dài 35 m, chiều ngang 16 m và tháp chuông cao 19 m. Trong 3 ngày 12, 13 và 14 tháng Giêng năm 1957, lễ khánh thành Thánh đường La Mã được cử hành trọng thể, với sự tham dự của 5 vị giám mục, hàng trăm linh mục tu sĩ nam nữ và hàng vạn bà con lương giáo từ khắp nơi đổ về. Đức Mẹ La Mã Bến Tre trở thành trung tâm hành hương thứ 3 của Giáo hội Việt Nam sau Đức Mẹ La Vang và Đức Mẹ Trà Kiệu lúc bấy giờ. Hàng năm, Giáo phận Vĩnh Long và họ đạo La Mã có tổ chức 2 ngày đại lễ như sau. Ngày 5 tháng 5 là ngày kỷ niệm tìm được cảnh mẹ, và ngày 7 tháng 10 là ngày kỷ niệm linh ảnh mẹ lộ hình. Mẹ Maria, mẹ La Mã Bến Tre, mình anh mẹ đẹp xinh, tay bồng Giêsu chiều lên. Mẹ thương yêu chúng con cái nơi trần gian, con mẹ vui an đêm ngày, đoàn con có sức vui trọn đời. Quê hương mẹ ngày xưa lạc loài bên đao lầm than, dòng sông cuốn trôi anh mẹ, đoàn dân sống khổ đau, kiếp người nối trôi theo dòng đời. Mẹ với lòng thương xót từ bi che chở đến ngày, từ đây con mẹ ở bên, đoàn con thoát ra tội đời. Vâng, xin kính chúc quý vị thật nhiều bình an trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chuyến đi sau.